Trung tâm điện tử Hùng Yến xin kính chào các bác. Trung tâm xin giới thiệu một dòng sản phẩm Pureler lại vừa cập bến. Vừa rồi trung tâm cũng đã hết hàng và ngưng lại mất một tuần, không còn E-Quai lọc xì Pureler. Và trung tâm vừa cập bến được tất cả chục chiếc E-Quai lọc xì Pureler gồm 3 model các bác chiêm ngưỡng. Ở dưới đây là Pureler 3 con 7, Pureler 3 con 5 và Pureler 3 con 3. Tất cả những dòng sản phẩm E-Quai Pureler là những dòng chủ đạo của trung tâm. Về dòng E-Quai lọc xì Pureler, lọc âm rất tốt, rất trung thực, tiếng bass rất chắc và sâu, tiếng chép rất sáng và được phối ghép được với rất nhiều các dòng âm ni và các dòng loa. Vì vậy trung tâm vừa cập bến được mặt hàng, trung tâm quay video để đưa lên giới thiệu với các bác luôn. Các bác có nhu cầu mua sắm sản phẩm, các bác liên hệ trực tiếp tới 2 số điện thoại ghi trên tấm biển. Lần này trung tâm về những mặt hàng chọn lọc rất kỹ, các bác chiêm ngưỡng không xước sát bất kể một chỗ nào. Trung tâm xin quay rất sát để các bác chiêm ngưỡng. Chưa đánh chùi để nguyên chất bãi, vừa cập bến vẫn còn bẩn. Trung tâm chưa dọn vệ sinh, vẫn còn nguyên chất bãi, vừa cập bến. Trung tâm làm luôn video clip để giới thiệu với các bác. Tất cả trên những nóc sản phẩm không bị xước sát, còn rất đẹp. Các bác có nhu cầu mua sắm sản phẩm, các bác nhấc máy liên hệ trực tiếp tới trung tâm. Trung tâm xin đáp ứng tất cả mọi nhu cầu của các bác. Trung tâm xin chân thành cảm ơn các bác đã theo dõi những clip của trung tâm. Xin kính chào và hẹn gặp lại các bác trong những clip sau. Thân ái chào tạm biệt.